Nghi lễ sám hối. Đại từ đại bi thương chúng sanh, đại hỷ đại xả cứu muôn loài, tương tốt trôi sang tự trang nghiêm, đệ tử một lòng cung kính lại. Nam mô Nhật Thiên Thiên Học Hoàng Thượng Đế. Nam mô Nhất Nhất Hoàng Thiên Đại Thánh Mẫu. Nam mô Tận Hư Không Biên Pháp Giới Hoa Hiền Vị Lai Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật Tôn Pháp Hiền Thánh Tăng Thường Trụ Tam Bảo. Nam mô Quá Khứ Trang Nghiêm Kiếp Thiên Phật. Nam mô Hiện Tại Hiện Kiếp Thiên Phật. Nam mô Vị Lai Tịnh Tu Kiếp Thiên Phật. Nam mô Quá Khứ Tỳ Bà Thi Phật. Nam mô Thi Khi Phật. Nam mô Tỳ Xá Phụ Phật. Nam mô Câu Lưu Tôn Phật. Nam mô Câu Na Hàm Mâu Ni Phật. Nam mô Ra Diếp Phật. Nam mô Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quá Khứ Đa Bảo Như Lai. Nam mô Bảo Thắng Như Lai. Nam mô Diệu Sắc Thần Như Lai. Nam mô Quảng Bác Thần Như Lai. Nam mô Ly Bố Ý Như Lai. Nam mô Cam Lồ Như Lai. Nam mô A Di Đà Như Lai. Nam mô Dược Sư Lưu Ly Quang Vương Phật. Nam mô Long Hoa Giáo Chủ Đương Lai Hạ Sanh Từ Thị Tôn Phật. Nam mô Tam Tạng Thập Nhị Bộ Thánh Giáo Đại Tiểu Thừa Kinh Biên Pháp Giới Tôn Pháp. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thất Câu Chi Phật Mẫu Đại Chuẩn Đề Vương Bồ Tát. Nam mô Linh Sơn Hội Thượng Vô Lượng Thánh Hiền. Nam mô Lăng Nghiêm Hội Thượng Vô Lượng Thánh Hiền. Nam mô Thập Phương Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Hộ Pháp Vĩ Đà Tôn Thiên Bồ Tát Ma Ha Tát. Đại vị quốc gia thủy thổ ân thiện môn công vụ chủng chủng công phu chi thành đảnh lễ. Nam mô Ngọc Hoàng Thượng Đế. Nam mô Đại Thánh Mẫu. Nam mô Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo. Đại vị đa sanh phụ mẫu lương bằng quyên thuộc ân chi thành đảnh lễ. Nam mô Ngọc Hoàng Thượng Đế. Nam mô Đại Thánh Mẫu. Nam mô Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo. Đại vị tam đồ lục đạo hằng xa pháp giới chúng sanh chi thành đảnh lễ. Nam mô Ngọc Hoàng Thượng Đế. Nam mô Đại Thánh Mẫu. Nam mô Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo.
đại vị chư thiên, chư thiên chư đại thần, chư thần đại thần, chư thần chí thành, đảnh lễ Nam Mô Ngọc Hoàng Thượng Đế, Nam Mô Đại Thanh Mẫu, Nam Mô Thập Phương Thượng Trụ Tam Bảo. Đại vị Thủy Cung Long Cung, Long Vương Long Mẫu, Ngũ Vị Thanh Mẫu, Ngũ Châu Chi Thành, đảnh lễ Nam Mô Ngọc Hoàng Thượng Đế, Nam Mô Đại Thanh Mẫu, Nam Mô Thập Phương Thượng Trụ Tam Bảo. Đại vị Nhị Thập Tứ Chư, các thái tử, các công chúa chi thành, đảnh lễ Nam Mô Ngọc Hoàng Thượng Đế, Nam Mô Đại Thanh Mẫu, Nam Mô Thập Phương Thượng Trụ Tam Bảo. Tôi từ tâm khởi đem tâm sám, tâm được diệt thời, tội diệt tiêu, tội tiêu tâm tịnh thải điều không, pháp giới thật là chân sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Ngọc Hoàng, Nam mô Đại Thanh Mẫu Sám Hối Ma Ha Tát. Nam mô Ngọc Hoàng, Nam mô Đại Thanh Mẫu Sám Hối Ma Ha Tát. Nam mô Ngọc Hoàng, Nam mô Đại Thanh Mẫu Sám Hối Ma Ha Tát. Thất Phật diệt tội chân ngôn, Ly Bà Đê cầu A Đê Đà Ra Ni Đê Ni A Ra Đê Ti Lê Nệ Đê Ma Ha Dạ Đê Chân Lăng Càng Đê Ta Bà Ha Ly Bà Đê cầu A Đê Đà Ra Ni Đê Ni A Ra Đê Tỳ Lê Nệ Đê Ma Ha Dạ Đê Chân Lăng Càng Đê Ta Bà Ha Ly Bà Đê cầu A Đê Đà Ra Ni Đê Ni A Ra Đê Tỳ Lê Nệ Đê Ma Ha Dạ Đê Chân Lăng Càng Đê Ta Bà Ha Ma Ha Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh Quán Tự Tại Bồ Tát Hành Tâm Bát Nhã Ba La Mật Đa Thời Chiếu Uyên Ngũ Uẩn Giới Không Độ Nhất Thiết Khổ Xa Lợi Tử Sắc Bất Dị Không Không Bất Dị Sắc Sắc Tức Thì Không Không Tức Thì Sắc Thọ Tưởng Hành Thức Diệt Phục Như Thị Xa Lợi Tử Thì Chữ Pháp Không Tương Bất Sanh Bất Diệt Bất Câu Bất Tịnh Bất Tăng Bất Giảm Thì Cố Không Trung Vô Sắc Vô Thọ Tưởng Hành Thức Vô Nhãn Nhĩ Tỷ Thiệt Thân Ý Thinh hương vị xúc pháp vô nhãn giới nại chi vô ý thức giới vô minh diệt vô minh tầng nại chi vô lão tử diệt vô lão tử tầng vô khổ tập diệt đạo vô trí diệt vô sở đắc Ô Bồ Đề Tát Đa Y Bát Nhã Ba La Mật Đa Cố Tâm vô quái ngại cố vô hữu cùng vô viễn ly điên đạo mộng tưởng cứu cánh niết bàn tam thế chư Phật Y Bát Nhã Ba La Mật Đa Cố Đắng A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề Cố Tri Bát Nhã Ba La Mật Đa Thị Đại Thần Chú Thị Đại Minh Chú Thị Vô Thượng Chú Thị Vô Đẳng Đẳng Chú Năng Trừ Nhất Thiết Khổ Chân Thực Bất Hư Cố Thuyết Bát Nhã Ba La Mật Đa Chú Thức Thiết Chú Viết Yết Đê Yết Đê Ba La Yết Đê Ba La Tăng Yết Đê Bồ Đề Tát Ba Ha Đê Yết Đê Ba La Yết Đê Ba La Tăng Yết Đê Bồ Đề Tát Ba Ha Yết Đê Yết Đê Ba La Yết Đê Ba La Tăng Yết Đê Bồ Đề Tát Ba Ha Ma Ba Nhã Ba La Mật Đa
tụng kinh công đức thù thắng hạnh vô biên thắng phước giải hồi hương phổ độ pháp giới chư chúng sanh tóc vàng vô lượng quang Phật xa. Nguyện tiêu tam chương trừ phiền não, nguyện đắc chi huệ chứng minh liệu, phổ nguyện tội chương tất tiêu trừ, thế thế thường hành Bồ Tát đạo. Nguyện sanh Tây phương tịnh độ chung, cụ phẩm liên hoa di phụ mẫu, hóa khai kiến Phật ngộ độ sanh. Bất thôi Bồ Tát vi bàn lữ, nguyện dĩ thử công đức phổ cập ư nhất thiết, ngã đẳng giữ chúng sanh giai cộng thành Phật đạo. Tán tụng công đức Ngọc Hoàng Thượng Đế, Nam Mô Nhất Thiên Ngọc Đế, Đấng Vua Trời Vũ Trụ Các Vì Sao, Tầng 36 Đại La Thiên Cảnh, 3000 Thế Giới 72 Địa Cầu, Tu Di Núi 4 Bộ Châu, Cõi Thiên Cõi Địa Thị Cung Cõi Người, Ngọc Hoàng Cai Quản Mọi Loài, Thần Tiên Bồ Tát Phật Thiên Chúa Người, Đa Thiên Vũ Trụ Sơ Khai, Khi Dương Con Được Thân Người Cha Cho, Nam Mô Sáu Chữ Di Đà, Tâm Con Phát Nguyện Vạn Tâm Với Thiên Đình. Tán tụng công đức Đại Thánh Mẫu, kể từ hỗn độn sơ khai, Ngọc Hoàng hạ chỉ trước Đại Linh Tiêu, Linh Thần Chân Khí hợp điều, Diêu Trì Kim Mẫu Nung Lò Hóa Xanh, Âm Dương Giao Hóa Trụ Hình, Cùng Vị Tà Mỹ Xa Tình Mẹ Con, Cõi Trần Trẻ Nhiễm Mùi Ngon, Lấy quanh lục đạo mẹ mòn mỏi trong, Long Hoa Đại Hội Thượng Công, Đặc truyền thiên giáo mẹ mong con về, Kính thiên bài kể cơ trời, Lời vàng mẹ dạy con ơi nhớ lời. Lời nguyện, nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sau thời đều an lành, tất cả chúng con đều an lành. Xin nguyện Đức Ngọc Hoàng Đại Thánh Mẫu Thường Gia Hộ, nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sau thời đều an lành, tất cả chúng con đều an lành. Xin nguyện thập phương chư Phật chư Bồ Tát Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát Thường Gia Hộ, nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sau thời đều an lành, tất cả chúng con đều an lành. Xin nguyện chư Đại Thánh chư Thánh chư Đại Thần chư Thần Thường Gia Hộ, nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Tam tự quy y, tự quy y Ngọc Hoàng Thượng Đế, Đại Thánh Mẫu Cứu Trần Thế, tự quy y Pháp và Phương Giải Thoát, tự quy y Đạo Thiên Tâm Chân Truyền Đại Thánh Mẫu Dạy,